thất vọng. Lý do được một stylist tiết lộ, năm nay Tiêu Chiến chẳng tương tác gì vào sinh nhật cả. Fan điên cuồng tìm kiếm những khoảnh khắc ngọt ngào, nhưng tất cả những gì họ nhận được chỉ là lời giải thích từ thương hiệu. Lịch trình bận rộn của Dương Tử càng làm tan vỡ tin đồn hẹn hò. Tuy những khoảnh khắc ngọt ngào rất tuyệt vời, nhưng đừng coi tiếp thị là một tôn giáo. Tình cảm chân thành sẽ trường tồn theo thời gian. Vào sinh nhật Dương Tử, tôi dán mắt vào màn hình điện thoại hàng giờ, còn Tiêu Chiến thì im lặng đến lạ. Tôi thậm chí còn lo lắng cho những fan đang háo hức chờ đợi khoảnh khắc ngọt ngào này. Anh ấy không đăng gì lên Weibo, thậm chí không một cái like lén lút. Mấy năm gần đây, vào những ngày như thế này, fan của cả hai bên đều phấn khích hơn cả Tết, điên cuồng tìm kiếm những khoảnh khắc ngọt ngào, coi bất kỳ manh mối nhỏ nhặt nào cũng thành bom tấn. Năm ngoái, Tiêu Chiến đã gửi lời chúc mừng sinh nhật lúc 11 giờ 6 sáng. Mọi người lúc đó phấn khích lắm, cứ ngỡ đó là một lời gợi ý rõ ràng. Nhưng năm nay, kết quả lại hoàn toàn trái ngược, chẳng có gì cả. Những khoảnh khắc ngọt ngào được coi là kinh điển năm ngoái, năm nay nhìn lại chỉ còn lại sự cay đắng. Nhìn thấy cảnh này, tôi bỗng thấy thương cảm cho những người hâm mộ đã thực sự đầu tư thời gian và công sức để